Trùng thơ lòng Chúa thương xót. Khi tôi, tác giả Hoa Băng Tuyết, họa theo lời bài hát Lời Kinh Hòa Bình của linh mục Từ Duyên. Tôi lầm lỡ mới thấy cần chia sẻ và cảm thông với những kẻ lỡ lầm. Khi nghèo đói, tôi chỉ biết lặng câm và thấu hiểu người âm thầm lỡ bước. Khi gian nan, tôi thầm thì ao ước, mơ mơ lắm ngày tôi được bình yên. Và giờ đây tôi mới biết nối liền, mở vòng tay chia muộn phiền người hỡi. Khi quỵ ngã, cõi lòng sầu chới với, người sa đọa tôi mới tới đỡ nâng. Khi đau khổ mới thấy cần tình thân, và tôi biết phải tri ân người mãi. Tôi mù lòa mới thấy lòng sợ hãi, mới thương người đang hoài mãi tối tăm. Khi cô đơn mong ai người viếng thăm, và xót thương ai âm thầm cô quạnh. Khi lang thang giữa đêm đông đơn lạnh, mới thấy cần ai bên cạnh ủi an. Và chợt hiểu nỗi đau người lầm than, người không nhà với vạn ngàn chua xót. Tôi tuyệt vọng mới thấy cần dịu ngọt, và cõi lòng biết thương xót người ta. Lặng lẽ nhìn đứa trẻ không mẹ cha, tôi mới hiểu mình thật là may mắn. Khi tôi khóc mới thấy lệ đăng đắng, mới cảm thông người trống vắng yêu thương. Khi buồn chán mới thấy sợ đêm trường, và tôi biết xót thương người thất vọng. Tôi sắp chết mới thấy cần sự sống, và sợ thay một khoảng trống ơ hờ. Khi khát vọng mới thấm nỗi mong chờ, và biết thương ai bơ vơ lạc lối. Chúa con ơi, yêu thương là nguồn cội, sẽ xua tan bóng tối của cuộc đời. Cho tim con yêu hoài mãi Chúa ơi, để hòa bình luôn sáng ngời mãi mãi. Chúa con ơi, cho con biết giữ lại trong tim con luôn còn mãi yêu thương, để hòa bình lan tỏa khắp bốn phương, để yêu thương luôn chung đường con bước.